Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình xin được chia sẻ cách trộn đất trồng cây ăn quả ngắn ngày trồng trên sân thượng. Trộn đất trồng cây ăn quả ngắn ngày ở trên sân thượng bao gồm những cây bầu, bí, mướp, cà chua, dưa lê, dưa chuột, dưa hấu, đậu đũa, đậu cô ve là những cây ăn quả ngắn ngày thì sẽ có một công thức trộn riêng để hỗ trợ cây ăn quả ngắn ngày phát triển một cách tốt nhất và khỏe nhất. Sau đây xin mời các bạn xem clip video hướng dẫn chi tiết mình làm. Để trộn đất trồng cây ăn quả ngắn ngày, các bạn cần chuẩn bị như sau: phân chuồng ủ hoai mục, tro trấu hun, mùn dừa, vỏ trứng giã nhỏ mịn và một chút NPK. Cuối cùng đó là nấm đối kháng Trichoderma và một thùng đất cũ để trộn. Thùng đất cũ đã qua sử dụng, ta lên đánh lại, xới tơi lên. Đánh tơi lại thùng đất cũ. Đất cũ đã qua sử dụng và trồng trọt sẽ rất lì. Trộn đất trồng cây ăn quả ngắn ngày thì cũng như trộn đất trồng rau ăn lá, khác một điều là chúng ta bổ sung thêm NPK và vỏ trứng để cung cấp vi chất dinh dưỡng NP và K và canxi cho cây để cây cứng cáp và khỏe mạnh. Sau khi đánh tơi thùng đất xong, đầu tiên ta đổ phân chuồng. Phân này phân chuồng hoai mục, cụ thể mình ở đây là mình dùng phân bò. Sau đó rắc một ít nấm Trichoderma, cho trấu hun, mùn dừa, vỏ trứng. Vỏ trứng cung cấp canxi cho cây để cây cứng cáp và khỏe mạnh. Và đến thời kỳ ra hoa đậu quả, cây cần rất nhiều canxi và kali, thì lúc đó kali chúng ta sẽ bổ sung sau, và canxi chúng ta đã bổ sung vỏ trứng từ lúc trộn đất đây rồi thì chúng ta không cần bổ sung nữa. Và một chút phân NPK để cung cấp vi chất dinh dưỡng ban đầu cho cây. Mình đây gọi là mình bón lót đấy. Sau đó chúng ta đảo đều lên. Trộn đất trồng cây ăn quả thì cũng giống trộn đất trồng rau ăn lá, bao gồm 4 phần đất: 1 phần phân, 1 phần trấu hun, 1 phần mùn dừa, và chúng ta bổ sung thêm vỏ trứng. Và mình ở đây mình khoảng 2 lạng rưỡi đến 2 lạng vỏ trứng giã nhỏ mịn và 1 lạng NPK
để bón lót ban đầu cho cây. Chúng ta đào thật đều lên. Đây cái thùng này lúc nãy đất hơi nhiều, vì bây giờ mình đảo nó bị đầy quá, hơi khó đảo. Đây là mình làm mẫu thì mình trộn ra thùng cá hồi thôi, chứ bình thường mình trồng ra các cái loại thùng chữ nhật, thùng đại to, loại thùng 15 20 lít hoặc là loại thùng 30 lít trở lên. Trồng cây ăn quả tốt nhất là trồng loại thùng 30 lít trở lên, thùng xốp đấy. Chứ trồng thùng nhỏ quá là mình có trộn đất có chuẩn, nhưng mà về sau thì cũng đến khi cái thời kỳ ra hoa đậu quả thì nó cũng giặt dẹo rồi, quả nó không được đẹp, tại vì nó ít chất, ít đất quá, nó không cây nó không phát triển hết. Thì các bạn trồng cây ăn quả thì mình khuyên thật các bạn một điều là nên trồng từ thùng 30 lít đến thùng 50 lít. Chứ cây ăn quả ngắn ngày nhà mình chuyên trồng từ thùng 30 lít trở lên, chứ không trồng thùng bé hơn. Đây, mình đã trộn xong. Mình đã trộn xong đất trồng cây ăn quả ngắn ngày. Rất dễ và đơn giản thôi. Khi đã trộn xong đất rất là tơi xốp. Kiểm tra đất tơi xốp bằng cách các bạn nắm tay, nắm chặt vào, xong rồi bóp nhẹ là đất lại tơi rời ra. Như thế là đạt yêu cầu. Nhiều khi đất cũ thì nó vẫn còn cái độ tơi xốp và dễ cây, chứ không phải là đất thô, đất mới lấy về mà nó lì quá. Thì ta có thể trộn ứng biến đi. Ở phân thì ta giữ nguyên. Đất vẫn còn tơi quá thì ta chỉ cho thêm chấu hun, chứ không cho thêm mùn dừa. Đây, đất rất là tơi và ngon. Đất nhà bạn nào khô quá thì khi trộn xong thì các bạn nên tưới ẩm. Các bạn nên tưới giữ ẩm. Tưới giữ ẩm thôi, chứ đừng tưới nhiều quá, nó sũng đất, nó lại lì đất, nó bết đất lại, chứ là không được tơi xốp đâu. Đây, đất nhà mình đã ẩm rồi nên mình sẽ không tưới. Ẩm ướt hết tay đây. Sau khi đã trộn xong, chúng ta tưới giữ ẩm và đậy nắp, phủ đất. Đậy nắp, phủ đất lại trong vòng khoảng 3 ngày để cho đất cũ nó ngấm lại phân, chất và các loại vi chất dinh dưỡng mình vừa trộn vào. Thì trồng cây ăn quả ngắn ngày nó sẽ dễ hấp thu hơn và phát triển nhanh hơn. Nó không bị sốc một cái gì cả. Tại vì gọi là hiện tượng sốc phân đấy. Tại vì mình trộn ngay thì có chỗ là có thể đều. Mình trộn xong mình trồng ngay được, có chỗ thì nó thể đều, có thể đều mà có chỗ thì nó không đều. Thì rễ cây mà nó cắm xuống thì có khi nó vào đúng cái chỗ mà nó nhiều phân quá thì nó gây hiện tượng chết sót. Thì thế nên mình nên ủ 3-4 ngày hoặc 5 ngày thì ủ cho các loại phân và vi chất dinh dưỡng mình trộn vào nó ngấm đều ra đất. Thì mình trồng cây vào. Mình trồng cây vào thì
Lúc ý là phân đất các thứ nó ngấm đều rồi thì mình trồng cây vào thì rễ cây nó chỉ việc phát triển và hút chất dinh dưỡng. Và cuối cùng các bạn lưu ý một điều cho mình rằng là khi trộn đất trồng cây ăn quả ngắn ngày, mình đổ vào thùng xốp, mình chỉ đổ khoảng dàn nửa thùng thôi. Đây, như cái thùng mình trồng cây cà chua này, mình chỉ đổ dàn nửa thùng thôi chứ mình không đổ nhiều. Tại vì sao? Tại vì về sau mình sẽ bón thêm dần cho từng giai đoạn phát triển của cây. Thì ví dụ như là mình có đổ đầy rồi thì mình bón vào đâu nữa, mà lúc ấy mình xới đất cũ đi thì nó sẽ động vào rễ của cây, ảnh hưởng, nó sẽ bị nấm rễ, có khả năng cao là còn chết cả cây cơ. Như đây mình cái thùng trồng cây cà chua này, hiện tại cây cà chua vẫn nhỏ nhỏ đây mà đã có hoa rồi, thì mình bắt đầu mình bổ sung thêm phân vào đất. Mình bổ sung thêm phân, cái phân mà mình vừa mới hướng dẫn các bạn trộn đấy, mình bổ sung thêm vào, đổ xung quanh gốc. Đó. Đấy, các bạn chú ý là như thế, chỉ cho già nửa thùng đất thôi, xong về sau là mình bón dần, chứ mình không đổ tống đầy thùng liền một lúc, về sau mình bón mình không biết bón vào đâu. Như vậy mình đã hướng dẫn xong các bạn cách trộn đất trồng cây ăn quả ngắn ngày để trồng trong thùng xốp trên sân thượng. Các bạn có gì thắc mắc hoặc có chỗ nào chưa hiểu thì hãy để lại bình luận ở dưới video hoặc liên hệ qua Facebook của mình sẽ trả lời và tư vấn các bạn chi tiết hơn và dễ hiểu hơn. Xin chào các bạn, cảm ơn các bạn đã theo dõi video.